Cây táo tàu đây trái quá chừng luôn. Oh my goodness, xem mê quá. Cây luôn này. Phơi khô, ngoại hái phơi khô để dành nấu nấu chè ăn, nấu chè rau xanh á. Chè rau xanh táo tàu. Wow. Hay quá. Cái chùm mút ở trên kia kìa. Nó nặng, nó quằn nhánh luôn anh. Nhánh trên này nè. Nhánh mút từ từ trên nè. Thấy không? Trái nhiều hơn lá. Trái nhiều hơn lá. Mê quá ha. Trái này nó hái được. Ba trái này bóng hết mà. Đứng ngay ở cái lửa. Kiến anh ơi. Ở bên đây với anh. Bên kia. Dòng ở bên kia. Cái này bóng bóng á, vàng vàng, bóng bóng. Cái này đường, cái này ngọt quá. Bự quá chừng luôn. Chùm lên nè. Anh. Coi kìa. Thường quá chừng luôn. Không muốn hái. Hái trộm. Trộm táo tàu. Đúng rồi. Chỉ là hái trộm táo tàu. Ti ti ti. Sao đây?
luôn bà. Chảy không? Đã không thấy luôn.